Nhưng mà nhiều người Juda vẫn không sống ở tại xứ Palestine. And they could not travel there to make sacrifices. Và họ cũng không thể đi đến đền thờ để mà dâng của tế lễ. As Jewish thinkers reflected upon the circumstances that had led to Israel's downfall, Khi mà những nhà tư tưởng của người Juda suy nghĩ về những cái hoàn cảnh đã dẫn đến cái sự sa sút của Israel, and upon their current circumstances as a nation, và trong quá khứ đó, và khi mà họ suy nghĩ về cái hoàn cảnh hiện tại của họ như là một quốc gia, they began to realize that they already had the resources they needed to recalibrate their religious identity. thì họ bắt đầu nhận ra rằng là họ đã có những cái nguồn lực mình cần để điều chỉnh lại cái bản sắc tôn giáo của họ. As time went on, increasing focus was directed towards the Torah, that is, the law or instruction contained in the first 5 books of the Old Testament. Và cùng với thời gian thì ngày họ càng tập trung vào cái kinh Torah, có nghĩa là cái phần luật pháp hay là cái phần hướng dẫn được chứa trong 5 sách đầu tiên của Cựu Ước, hay là 5 sách hay là các sách ngũ kinh. These first 5 books are sometimes called the Pentateuch. Vâng, 5 cuốn sách đầu tiên đó đôi khi được gọi là ngũ kinh. Using the law in this way had at least 2 advantages. Sử dụng kinh luật theo cái cách đó dẫn đến ít nhất là 2 cái lợi thế như sau. First, it could explain why Israel was destroyed in the first place. Cái thứ nhất là nó có thể giải thích được là tại sao Israel đã bị hủy phá. And for the sake of clarity, I should say Israel and Judah. Để rõ ràng thì tôi có thể nói, có lẽ phải nói rằng là cả Israel lẫn Judah ở đây. Deuteronomy chapters 28 through 30 promised Israel that if it obeyed God's commands, it would be blessed. Phục truyền chương 28 đến 30 hứa với Israel rằng nếu như Israel vâng theo những mạng lệnh của Đức Chúa Trời thì nó sẽ được phước. But it also promised that if Israel disobeyed God's commands, it would be destroyed. Nhưng nó cũng hứa rằng nếu như Israel không vâng lời những cái mạng lệnh của Đức Chúa Trời thì nó sẽ bị hủy diệt. Second, the law can be obeyed anywhere. Thứ hai, đó là kinh luật hay là luật pháp thì có thể vâng theo ở bất cứ nơi nào. Indeed, the law itself predates the temple. Trên thực tế có thể nói rằng chính luật pháp còn có trước cả đền thờ. As long as God's people could understand God's laws, they could obey them. Chừng nào mà dân của Đức Chúa Trời có thể hiểu điều mà luật pháp của Đức Chúa Trời đòi hỏi là họ có thể làm theo, họ có thể vâng theo luật pháp. For this reason, in the Persian period, we began to see the rise of the synagogue. Yeah. Và vì lý do đó, cho nên vào thời kỳ Pharisee thì chúng ta bắt đầu nhìn thấy cái sự xuất hiện của các cái nhà hội. The synagogues were gathering places for Jewish people where God was worshipped and the law was taught. Nhà hội chính là cái nơi tập trung cho dân Juda để thờ phượng Đức Chúa Trời và để dạy dỗ kinh luật. The Persian period was a time of national and religious restoration, but it was go ahead. Giai đoạn Ba Tư đây cũng là một cái thời kỳ cho sự phục hồi quốc gia cũng như là phục hồi về mặt tôn giáo. But it was also a time of uncertainty and uneasiness. Nhưng đây cũng là một cái thời kỳ mà có những cái sự bất ổn và khó khăn. The Persians displayed
a remarkable amount of tolerance for the Jewish people and their religion. Người Ba Tư khá là bày tỏ cái sự khá khoan dung với dân Juda cũng như là tôn giáo của người Juda. But as time went on, relations between the Jews and their Persian overlords began to deteriorate. Nhưng mà sau một thời gian thì cái mối quan hệ giữa những người Juda và những người Ba Tư cai trị họ thì bắt đầu bị suy yếu. So much so, in fact, that many Jews rejoiced when the Persians were overthrown in 333 BC. Đến mức là trên thực tế là rất nhiều người Juda đã vui mừng khi mà người Ba Tư đã bị lật đổ vào năm 333 trước công nguyên. This brings us to the Greek period, which lasted from 333 to 167 BC. Và cái đó dẫn chúng ta đến cái giai đoạn Hy Lạp, là cái giai đoạn kéo dài từ năm 333 đến năm 167 trước công nguyên. This period of Judah's history was initiated by the brilliant Macedonian, or you could say Greek, king and general Alexander the Great. Giai đoạn này được bắt đầu bởi một cái vị vua xứ Macedon hay là Hy Lạp rất là thông minh và cũng là một vị tướng, đó chính là Alexander Đại Đế. Alexander's father, Philip, had begun the process of building Macedonia, a region north of the great centers of Greek civilization, into an empire. Cha của Alexander Đại Đế chính là vua Philip, là người đã bắt đầu cái quá trình xây dựng xứ Macedon, là một cái khu vực ở phía bắc của những cái trung tâm vĩ đại của văn minh Hy Lạp thành một đế quốc. Tức là chính vua cha là một cái người đã có ý tưởng để biến Macedon thành một đế quốc. Alexander took his father's work to the next level. Nhưng Alexander Đại Đế có thể nói là người mà đã đẩy cái công việc của vua cha lên một cái mức kế tiếp. He was perhaps the most brilliant military leader in human history. Có lẽ ông là một cái nhà lãnh đạo quân sự lỗi lạc nhất trong lịch sử của loài người. And he conquered an area stretching from Greece to northwestern India. Và ông đã chinh phục một cái vùng lãnh thổ kéo dài từ Hy Lạp cho tới đông bắc, tây bắc của Ấn Độ. Alexander had a plan for how he was going to keep his huge empire together. It was called. Alexander Đại Đế có một cái kế hoạch để làm sao giữ toàn bộ cái đế quốc rộng lớn của mình được thống nhất. It was called Hellenization. Kế hoạch đó được gọi là Hy Lạp hóa. Because basically, Alexander hoped to give all of the different ethnic groups under his control a common language and a common culture. Hy Lạp hóa có nghĩa là gì? Về cơ bản đó, thì là Alexander Đại Đế hy vọng rằng sẽ cho tất cả các cái nhóm sắc tộc khác nhau dưới sự kiểm soát của ông một ngôn ngữ chung và một văn hóa chung. Of course, it was the language and culture of Greece that he hoped to give them. Tất nhiên đó là ngôn ngữ và văn hóa Hy Lạp là cái mà ông hy vọng rằng ông sẽ cho tất cả những cái nhóm sắc tộc kia. Which Alexander had learned at the feet of the great philosopher Aristotle. Và ngôn ngữ và văn hóa Hy Lạp là cái điều mà chính vua Alexander Đại Đế đã học ở dưới chân của một cái nhà triết học, một nhà triết gia rất là vĩ đại là Aristotle. What Alexander did not have a plan for is how his empire would endure after his death. Nhưng mà điều mà Alexander Đại Đế đã không có kế hoạch, đó là cái đế quốc của ông sẽ tồn tại, sẽ chịu đựng như thế nào sau cái chết của ông. Alexander died in 323 BC at a relatively young age. Và Alexander Đại Đế đã qua đời vào năm 323 trước công nguyên ở cái độ tuổi khá trẻ.
he did not have a son or other authorized successor to take his place. Ông không có con trai và không có một cái người kế tục hợp pháp khác để thay thế cho vị trí của ông. And so his generals soon began to war with one another over who would control the territory that Alexander had conquered. Và vì vậy cho nên các tướng lĩnh của ông đã nhanh chóng tranh chiến với nhau để hòng kiểm soát cái vùng lãnh thổ mà Alexander Đại Đế đã chinh phục được. Palestine became the center of many of these conflicts. Và Palestine trở thành một cái trung tâm của rất là nhiều những cái cuộc xung đột đó. For the first century or so, the Ptolemaic regime, which ruled Egypt, had control of Palestine. Và trong cái thế kỷ đầu tiên, khoảng cái thế kỷ đầu tiên, thì cái sự cai trị của nhà Ptolemy, tức là cái người cai trị vùng Ai Cập đó, đã có nắm quyền kiểm soát xứ Palestine. But by the dawn of the 2nd century BC, the Seleucids of Syria ruled Palestine. Nhưng mà vào đầu thế kỷ thứ 2 trước công nguyên thì nhà Seleucid hay là Syria thì là đã cai trị xứ Palestine. Many Jews initially applauded the transition to Seleucid rule. Rất nhiều người Juda lúc đầu tiên đó, thì rất là chào mừng cái sự chuyển dịch sang nhà Seleucid. Although the Ptolemies had been relatively tolerant of Jewish religion and customs, mặc dù là nhà Ptolemy cũng tương đối có cái thái độ tương đối khoan dung với lại tôn giáo và phong tục của người Juda, they had also burdened the people with heavy taxes and a lot of bureaucracy. nhưng mà họ cũng chất những cái gánh nặng thuế má trên dân Juda, đồng thời lại có cái sự tham nhũng tràn lan nữa. It wasn't long, however, before Jews in Palestine became dissatisfied with their Syrian overlords. Cho nên lúc đầu là họ tương đối hài lòng khi mà được chuyển sang được ở dưới quyền của nhà Seleucid. Tuy nhiên cái sự hài lòng đó kéo dài không lâu. The Seleucids, especially the ruler Antiochus IV, embarked on an aggressive Hellenization campaign. Bởi vì là những người Seleucid, đặc biệt là một vị vua có tên là Antiochus thứ tư, là cái người mà đã tiến hành một cái chiến dịch Hy Lạp hóa rất là mạnh bạo. This included the prohibition of certain Jewish religious practices. Cái điều đó và cái chiến dịch Hy Lạp hóa này nó bao gồm cả cái việc ngăn cấm một số những cái phong tục, một số những cái thực hành của người Juda. And the desecration of the newly rebuilt Jewish temple. Và bao gồm cả cái việc làm ô uế cái đền thờ vừa mới được xây dựng lại ở tại Jerusalem. This turn of events created a great deal of resentment among Jewish people in Palestine. Và cái đó đã dẫn đến sự bất mãn rất là lớn trong vòng những cái người Juda ở xứ Palestine. When this resentment combined with the messianic expectations that had been building for centuries by this point, a revolt was the result. Sự bất mãn ấy kết hợp cùng với cái sự chờ đợi, sự mong đợi về Đấng Mêsia mà đã được xây dựng qua nhiều thế kỷ cho đến thời điểm này, thì kết quả là dẫn đến một cái cuộc nổi loạn. Many Jews died during this period. Và trong cái giai đoạn này thì có nhiều người Juda đã bị chết. Either because of religious persecution or because of the war for independence. Có thể là vì cái cuộc bắt bớ tôn giáo, hoặc là vì cái cuộc chiến đấu giành độc lập. Eventually, however, the Seleucids were defeated. Cuối cùng, tuy nhiên là những người Seleucid đã bị thất bại. This led to a brief period of self-rule
known as the Hasmonean period. Và cái đó dẫn đến một cái giai đoạn tự trị ngắn được gọi là giai đoạn của nhà Hasmone. Very good. We could talk a lot more about this period, but at this point, it seems best only to mention a couple of points. Chúng ta có thể nói nhiều hơn, rất nhiều hơn về cái giai đoạn này. Tuy nhiên ở điểm này thì có vẻ như tốt nhất nếu như chúng ta chỉ nhắc tới một số những cái điểm như sau. First, it was a period of unfulfilled expectations. Điểm thứ nhất trong cái giai đoạn của nhà Hasmone đó, đó là một cái giai đoạn của những cái kỳ vọng hay là những sự chờ đợi mà không được thỏa mãn. People had high hopes for the Hasmonean regime. Người ta đã có những hy vọng rất là lớn về chế độ của nhà Hasmone. But it failed to live up to those hopes. Nhưng trong nhiều khía cạnh có thể nói rằng nhà Hasmone đã không đáp ứng được những cái hy vọng đó. Second, corruption was rampant. Điểm thứ hai đó là cái sự tham nhũng đã rất là tràn lan trong giai đoạn này. Religious and political scandals were common. Và cho nên là những cái scandal về tôn giáo hay là chính trị diễn ra rất là phổ biến. And the dynasty of the Hasmonean rulers seemed more interested in their own well-being than in the well-being of the nation. Và những kẻ cai trị ở trong triều đại của nhà Hasmone có vẻ như là quan tâm đến lợi ích của bản thân hơn là quan tâm đến lợi ích của quốc gia. In fact, that's how the Hasmonean period came to an end. Và trên thực tế thì đó cũng chính là cái lý do dẫn đến cái việc kết thúc cái giai đoạn cai trị của nhà Hasmone. Two Hasmonean brothers were fighting with one another over who would rule the country, and in order to support his claim for the throne, one of the brothers brought in the Roman Empire as backup. Và có hai anh em đều thuộc về nhà Hasmone cả, đã tranh chiến với nhau về việc là ai sẽ là người được lãnh đạo, được cai trị đất nước, và hòng chiến thắng, cho nên là chính là một trong hai anh em của nhà Hasmone đã mời gọi những người La Mã can thiệp. The Roman Empire was ascending to prominence during the first century BC. Và đế quốc La Mã là đế quốc đang nổi lên trong cái thế kỷ thứ nhất trước công nguyên. And the best way to assure one's power was to bring in the Romans as support for one's regime. Đang lớn mạnh đó, và cho nên là cái cách tốt nhất để giữ được cái chế độ của mình là nhận được sự ủng hộ của người La Mã. The problem with that strategy is that, like any other bully, the Romans will eventually appropriate all the power for themselves. Và vấn đề của cái chiến lược đó tất nhiên đó là giống như bất kỳ những cái kẻ ham quyền nào khác, thì người La Mã cuối cùng sẽ muốn là nhận được toàn bộ cái quyền lực cho bản thân. And that is exactly what they did in Palestine. Và đó chính xác là điều mà họ đã làm ở tại xứ Palestine. But why would the Romans want Palestine in the first place? Nhưng mà tại sao những người La Mã lại muốn có xứ Palestine? For one thing, I mean, after all, it was a poor area located even overseas. It was located 2,000 kilometers from Rome. Suy cho cùng thì chẳng phải đó là một cái khu vực rất là nghèo mà cách La Mã tới, kể cả là đi theo đường biển đó, thì cũng cách La Mã tới 2.000 km sao? And as we've already noted, over land, that stretches out to 5,000 kilometers. Còn như chúng ta đã nói trước đây là nếu đi đường bộ thì cái khoảng cách từ La Mã, từ Roma cho đến Palestine là tới 5.000 km lận. We could just chalk it up to greed. Chúng ta có thể nói rằng đó là cái sự tham lam. But there really was some method to the Roman madness. Nhưng mà thực ra là trong cái điều đó nó cũng có một cái
một cái chiến lược nhất định. Palestine served as an important military and economic link between Egypt and Syria. Bởi vì xứ Palestine là một cái điểm kết nối quan trọng về mặt quân sự giữa Ai Cập và Syria. The Romans already ruled Egypt, and it wasn't long till they ruled Syria too. Những người La Mã thì đã cai trị được Ai Cập rồi, và tất nhiên họ cũng chẳng còn bao lâu nữa để có thể cai trị được cả xứ Syria. Syria was an important buffer against Eastern enemies. Syria đến lượt mình lại là một cái vùng đệm rất là quan trọng để chống lại các cái kẻ thù ở phía đông. One of these was the newly resurgent Parthian Empire. Chẳng hạn một trong những cái kẻ thù mới được nổi lên lại đó, đó chính là người Pharisee hay là đế quốc Parthian. Whenever Rome took over a new area, it made certain claims or promises about who it was and what it could provide the local populace. Hễ bất cứ khi nào mà người La Mã nắm quyền được ở trên một cái vùng lãnh thổ nào đó, thì nó đều đưa ra một số những cái tuyên bố nhất định về việc La Mã là ai và La Mã có thể làm gì cho dân cư địa phương. One claim was termed Roman peace. Một trong những cái tuyên bố đó, đó là cái thuật ngữ được gọi là hòa bình La Mã. The Romans not only claimed to provide protection from outside threats, they also provided internal services like law enforcement. Yeah. Những người La Mã không chỉ là cung ứng cái sự bảo vệ chống lại những cái mối đe dọa ở bên ngoài, nhưng mà họ cũng còn cung cấp cho những cái sự phục vụ ở nội bộ ở trong đất nước, trong đế quốc ấy, chẳng hạn như là cái hệ thống về luật pháp. Another claim was termed Roman justice. Một trong những cái tuyên bố khác nữa của người La Mã đó là công lý La Mã. The Romans had a highly developed legal system. Người La Mã có một cái hệ thống luật pháp phát triển rất cao. And they imported that system to all of the areas they conquered. Và họ đã nhập khẩu toàn bộ cái hệ thống đó, cái hệ thống luật pháp đó vào tất cả những cái khu vực mà họ đã chinh phục được. In light of these claims, the Roman emperor, who was called Caesar, regularly referred to himself as savior. Và tương ứng theo những cái tuyên bố kể trên, mà hoàng đế của La Mã hay được gọi là Caesar đó, thường nhắc về bản thân mình như là một đấng cứu thế, đấng cứu chuộc. Now, we need to remember that there was some truth to the claims that Rome made. Chúng ta cũng cần phải nhớ rằng là trong những cái tuyên bố của người La Mã đấy cũng có một phần lẽ thật nào đó, phần sự thật nào đó. For example, the roads that Rome built and the regular patrols of the Roman army made travel easier and safer. Yeah. Những cái con đường mà người La Mã đã xây dựng khiến cho quân đội của La Mã có thể di chuyển một cách dễ dàng hơn và an toàn hơn. In fact, in some places, those Roman roads that were built 2,000 years ago still exist. Trên thực tế là có một số những cái đoạn đường mà do người La Mã xây dựng cách đây 2.000 năm, ngày nay vẫn còn đang tồn tại. Nevertheless, the rhetoric that the Roman state used was at best self-serving and at worst deceptive and idolatrous. Mặc dù vậy, có thể nói rằng cái tính hùng biện mà đế quốc La Mã đã sử dụng có thể nói là gọi là đánh giá một cách tốt nhất ấy, thì cũng chỉ là một cái sự phục vụ cho chính bản thân họ. Còn đánh giá một cách tệ hơn thì đây chính là một cái sự lừa dối và mang tính thần tượng. Indeed, following the lead of Greek rulers of previous centuries,
Roman emperors eventually were worshipped as gods. Bởi vì trên thực tế đi theo theo vết chân của những nhà cai trị người Hy Lạp trong những thế kỷ trước, các cái hoàng đế của La Mã cuối cùng đã được thờ phượng như là những vị thần. Now, let's talk briefly about Roman attitudes towards Jewish religion. Và bây giờ chúng ta sẽ nói một cách ngắn gọn về thái độ của người La Mã đối với tôn giáo, đối với Do Thái giáo. Some Romans were attracted to it. Một số người La Mã đã bị hấp dẫn với Do Thái giáo. They liked the fact that Jews only worshipped one God. Họ rất là thích cái thực tế là người Do Thái chỉ có thờ phượng một Đức Chúa Trời, một thần. And they liked the moral lifestyle that Jews lived. Và đồng thời họ cũng thích cái lối sống đạo đức của người Do Thái. Many Romans, however, were confused by Jewish religion. Tuy nhiên, nhiều người La Mã thì cảm thấy bị bối rối trước Do Thái giáo. They had difficulty in making sense of a religion where there's a temple but no physical representation of the God. Họ cảm thấy khó hiểu trước một cái tôn giáo có đền thờ nhưng mà lại không có tượng của cái vị thần được thờ trong đền thờ đó. And at times, the Roman government, and sometimes, average Romans, were hostile to Jewish religion. Và đôi khi thì chính quyền La Mã, hoặc là ít nhất là những cái chính quyền địa phương khác nhau, thì đã có thái độ thù nghịch đối với lại Do Thái giáo. Jews were different, and they lived in a lot of different places. Và bởi vì là những người Do Thái họ sống khác và dẫn đến sự thù hận ở rất là nhiều những nơi khác nhau. And sometimes people don't react well when there's a group of people around who don't do what everybody else does. I'm sorry, so the last sentence. Okay. Sometimes people don't react well when there is a group of people around who have different customs or different practices. Vâng, và đôi khi mà những người mà ở trong những cái nhóm người mà có một cái phong tục khác, đúng không ạ, thì đôi khi sẽ không được những cái người xung quanh tiếp nhận tốt. So, how did Rome govern Palestine? Vâng, và như vậy thì người La Mã đã cai trị trên xứ Palestine như thế nào? At first, the area that would later be the Roman province of Judea experienced significant self-rule. Yeah. Lúc đầu tiên đó, thì cái khu vực mà về sau này trở thành một tỉnh của La Mã, tức là xứ Jude đó, lúc đầu tiên thì đã được cái sự tự trị đáng kể. But once an undisputed Hasmonean ruler could not be determined, the Romans handed the area over to a dynasty of what are called client kings. Và nhưng mà khi mà không thể xác định được một cái người cai trị hợp pháp thuộc về nhà Hasmone, thì những người La Mã đã trao cả cái khu vực đó cho một cái chế độ, của một vị vua bù nhìn. And of course, they handed, authority over to a group of people that they knew would be friendly to Rome's interests. Tức là tất nhiên là họ muốn trao cái thẩm quyền trên toàn bộ khu vực đó cho cái nhóm người mà có thái độ thân thiện với lại người La Mã. The Herod mentioned in Matthew 1 and 2 is one of these client kings. Vua Herod được nhắc tới trong Ma-thi-ơ chương 1 chính là một trong những cái vị vua bù nhìn đó. Eventually, Judea itself was placed under the direct rule of a Roman governor. Và cuối cùng thì xứ Jude đã bị ở dưới sự cai trị trực tiếp của một vị quan hay là tổng trấn người La Mã.
These governors were appointed by the emperor. Những tổng trấn đó là do hoàng đế La Mã chỉ định. Galilee, by the way, continued to be under the authority of a client ruler. Còn Galilee thì vẫn cứ tiếp tục ở dưới sự cai trị của một vị vua bù nhìn. But how did the Roman authorities maintain their control over Judea, Galilee, and other areas in Palestine? Nhưng mà chính quyền La Mã tiếp tục duy trì cái sự kiểm soát của mình trên xứ Jude, xứ Galilee và những cái khu vực khác ở xứ Palestine bằng cách nào? They used a two-pronged approach. Họ đã sử dụng cái cách tiếp cận hai mặt. First, they made allies of the local aristocracy. Trước hết, thứ nhất là họ kết đồng minh với lại cái giới quan chức địa phương. This meant that local leaders had a lot to lose if the populace rebelled against Roman authority. Điều đó có nghĩa là những người lãnh đạo địa phương đó sẽ bị mất rất là nhiều nếu như mà dân chúng nổi loạn chống lại thẩm quyền của La Mã. Notice the comments of Israel's rulers recorded in John chapter 11 verse 48. Hãy để ý cái lời bình luận của một cái người cai trị địa phương, một người cai trị ở trong sách Tin lành Giăng chương 11 câu 48. Their basic argument is that something has to be done about Jesus before the Romans come in and take away the nation and the temple and their authority. Cái lý luận của họ suy cho cùng đó là cần phải giải quyết thế nào đó về Chúa Giêsu, về Giêsu, và nếu không thì người La Mã sẽ đến để rồi cuối cùng có thể làm tổn hại cho đền thờ, làm tổn hại cho đất nước và tất nhiên làm tổn hại cho cái quyền lực của họ. And so later in that same chapter, the high priest says basically that it is better for Jesus to die than for the whole nation to be destroyed. Và về sau trong cái phần cuối của chương đó thì cái thầy tế lễ thượng phẩm đã nói lên rằng là tốt hơn cả là để cho một mình Chúa Giêsu chịu chết hơn là cả dân tộc, cả đất nước phải bị khổ. Those are the kinds of political calculations that the Romans were counting on in order to keep their control. Và người La Mã đã tính toán dựa trên cái tính toán chính trị như vậy để duy trì cái sự kiểm soát của mình. Second, the Romans intimidated the population through oppressive and brutal practices. Cái thứ hai đó là những người La Mã thì lại đàn áp dân chúng thông qua những cái thực hành rất là mang tính hài hiếp và tàn khốc. For example, people who resisted Roman rule might be crucified beside a major highway so that the populace could see what happens to rebels. Ví dụ như là những người mà dám chống lại cái sự cai trị của người La Mã có thể bị đóng đinh trên những cái đường trên những đường lớn, đường chính đó, để cho dân chúng có thể nhìn thấy là điều gì sẽ có thể xảy ra với những kẻ nổi loạn. This is essentially what happened to Jesus. Và đó chính là điều mà đã xảy ra với Chúa Giêsu. Do you remember the inscription that was placed on the cross above Jesus? Các bạn có còn nhớ cái bảng tên, cái bảng ghi được đề trên thập tự giá của Chúa Giêsu không? It read something to the effect of, this is Jesus, the King of the Jews, and the Roman governor Pilate wrote it in 3 languages to make sure nobody missed what the charge was. Và cái bảng đó có đề là Giêsu, vua của Juda, và Bôn-sơ Phi-lát đã cho cái dòng chữ đó được viết trong 3 ngôn ngữ khác nhau để không ai là không hiểu được cái cáo trạng mà Chúa Giêsu phải chịu. The point is that people would walk past and see this act of brutality, and it would, hopefully at least, scare them into
not supporting any rebellions. Để những người đi qua đó có thể nhìn thấy cái cáo trạng của người đó và hy vọng rằng những người đi qua, dân chúng đi qua sẽ sợ và không còn dám nổi loạn chống lại người La Mã nữa. And this happened regularly. I mean, we have sources from this period that talk about dozens or sometimes even hundreds of people being crucified at once and placed beside a major highway. Và điều đó đã xảy ra một cách rất là thường xuyên. Chúng ta có những cái tài liệu ngoài Kinh Thánh cho thấy có những cái lúc mà hàng chục, thậm chí hàng trăm người bị đồng xử tử và được treo ở trên những cái đường đông người qua lại. As with other periods that we have discussed, the Roman period began hopefully for many Jews. Ngoài một số những cái giai đoạn cũng như là những cái giai đoạn cũng giống như là những giai đoạn khác mà chúng ta đã nói trước đây, có thể nói là giai đoạn La Mã bắt đầu một cách cũng rất là đầy hy vọng cho nhiều người Juda. But it did not take long for dissatisfaction to set in. Tuy nhiên cũng chẳng bao lâu sau thì họ lại bắt đầu cảm thấy bất mãn. Many people were dissatisfied with the religious and social elite of Palestine. Rất nhiều người không thỏa mãn với lại cái giới lãnh đạo tôn giáo và xã hội của Palestine. Local affairs, especially those of a religious nature, were often referred to the ruling council, the Sanhedrin. Các cái vấn đề địa phương, đặc biệt là những vấn đề mà có bản chất, có tính chất tôn giáo đó, thì thường được chuyển cho cái hội đồng lãnh đạo địa phương hay là hội trưởng lão. This council was made up of religious scholars and members of the priestly apparatus. Hội đồng này được tạo thành từ những cái học giả tôn giáo, tức là những người am hiểu về tín ngưỡng, về Do Thái giáo, cũng như là những cái thành viên thuộc giới tế lễ, thuộc bộ máy tế lễ. Many in the lower classes and some among the elites saw the council and the temple administration as corrupt. Nhiều người thuộc các cái giai cấp thấp hơn và thậm chí là có một số người trong cái giới thượng lưu cũng nhìn thấy ở trong cái hội đồng này cũng như là cái sự quản trị đền thờ như là một cái sự tham nhũng, bại hoại. We see evidence of this dissatisfaction in the Dead Sea Scrolls, the collection of documents found at Qumran in 1947. Chúng ta nhìn thấy bằng chứng cho cái sự bất mãn đó ở trong một số những cái tài liệu mà được tìm thấy ở tại biển chết, cái hang động Qumran vào năm 1947 đó. There was also growing dissatisfaction with the Romans. Bên cạnh đó thì cũng có cái sự bất mãn ngày càng gia tăng đối với người La Mã nữa. Taxation was always a source of friction. Chắc chắn là thuế má đã luôn luôn là một cái nguồn gốc dẫn đến những cái sự bất đồng rồi. So was the fact that Rome tended to choose client rulers who were not obedient to the commands of the Jewish law. Đặc biệt lại là những người La Mã thì có lại có xu hướng chọn một cái vị vua bù nhìn mà không có cái thái độ vâng lời với lại luật pháp của Do Thái giáo. For example, Herod, as we've already talked about, was an Idumean. Ví dụ Herod mà chúng ta đã nói tới trước đây là một người Edom. Which means that he belonged to the ancient tribe of the Edomites. Vâng, tức là ông là thuộc thuộc cái chi phái tức là thuộc về người Edom. So he knew some things about Israel's law, but that didn't mean that he knew a whole lot about it or that he cared to obey it. Yeah. Có nghĩa là Herod cũng biết phần nào đó về luật pháp của người Do Thái, nhưng điều đó không có nghĩa là ông quan tâm hoặc là ông đặc biệt là vâng theo luật pháp của người Do Thái.
More importantly, people were just tired of foreign rule. Và quan trọng hơn cả là dân chúng đã cảm thấy rất là mệt mỏi với những sự cai trị của ngoại bang. And the policies of the Roman emperor and the practices of the Roman army only exasperated this situation. Và rất là nhiều những chính sách của hoàng đế La Mã cũng như là các cái thực hành của quân đội La Mã chỉ làm cho cái sự mệt mỏi ấy càng trở nên tệ hơn. This dissatisfaction led to a boiling over of messianic fervor, just as it had done during the Greek period. Và cái sự bất mãn đó đã dẫn đến một cái điểm sôi trong cái cơn sốt về đấng Mêsia, cũng giống hệt như là cái điều đã xảy ra trong cái giai đoạn Hy Lạp. But this time, the results were different. Nhưng mà lần này thì cái kết quả của cái cơn sốt về đấng Mêsia khác so với lần trước đó. In 66 AD, a large group of Jews rebelled against Roman rule. Vào năm 66 sau công nguyên thì có một nhóm rất lớn những người Juda đã nổi loạn chống lại sự cai trị của người La Mã. The war with Rome did not go as planned. Cuộc chiến tranh với người La Mã đã không diễn ra theo đúng kế hoạch. By 70 AD, Rome had reconquered most of Palestine, captured the city of Jerusalem, and destroyed the temple. Và đến năm 70 sau công nguyên thì người La Mã đã chiếm lại được phần lớn lãnh thổ Palestine, đã chiếm lại thành Jerusalem và đã hủy phá đền thờ. All opposition was crushed by 73 AD. Và tất cả những sự chống đối đã bị đè bẹp vào năm 73 đến năm 73 sau công nguyên. In 132 AD, another rebellion broke out. Vào năm 132 sau công nguyên thì có một cái cuộc nổi loạn khác nổ ra. The Romans quelled this revolt by 135 and banned all Jews from the city of Jerusalem. Người La Mã đã dập tắt cái cuộc nổi loạn đó vào năm 135 sau công nguyên và đã cấm tất cả đã trục xuất tất cả những người Juda khỏi thành Jerusalem. These defeats again required Jews to ask themselves some hard questions. Tất cả những sự thất bại đó một lần nữa lại khiến cho người Juda tự đặt cho mình một số những câu hỏi rất khó. But these questions are somewhat beyond the scope of this course. Tuy nhiên những câu hỏi đó ở cái cạnh ở đó thì nó vượt ngoài phạm vi của môn học này. Okay, we have come to the end of our survey of the historical context of the New Testament. Vâng, chúng ta đã đi đến phần cuối trong cái cuộc khảo sát về lịch sử, về bối cảnh lịch sử của các tài liệu Tân Ước. Let's take a few minutes and see if anyone has any questions over the material that we've covered so far. Chúng ta sẽ dành ít phút và xem thử có ai có câu hỏi nào về những cái tài liệu, về những cái thông tin mà chúng ta đã trình bày trong tiết vừa rồi không ạ? Nếu có trung tâm nào có câu hỏi thì xin hãy giơ tay và tôi sẽ bật micro. It seems like no questions. All right. Okay, let's take a 5-minute break then, and let's come back and we will break off from this discussion of context and talk about the Gospel of Mark a little bit. Vâng, chúng ta sẽ nghỉ giải lao 5 phút vậy, và sau đó trong cái phần kế tiếp thì chúng ta sẽ nói tới sách Tin lành theo Mark. Chúng ta nghỉ giải lao 5 phút. All right. Thank you so very. Back in 5 minutes. Yep.
Dạ, chú đọc trong tài liệu đây có hết đấy chú ạ. Dạ, chú cứ theo dõi sát trong tài liệu. Trước công nguyên sau